Git ama gittin sesler. Dạ de. Mọi người ơi, mình đang ăn sáng với lại hai bác. Adan ne? Adan. Nursen. Nusen, bác Nusen. Gül. And Gül. Gül komşu. Yeah. Mình đang đi đến làng Alaçatı. Ở đây là một cái ngôi làng rất là xinh xắn. Và hôm nay ở đây có cái lễ hội festival rau. Thì mình và các bác mới đến đây chuẩn bị đi vào trong bên kia để xem một chút. Nhưng mà trước khi vào trong kia thì ngồi ở đây ăn sáng. Bữa sáng đây thì có bánh mì, một chút mời mọi người cùng ăn sáng với lại ba bác cháu mình nhá. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Türk. Türkiye. Çay. Türkçe. Türkiye'den selamlar. Anlarlar belki. Biri çevirir. Các bác rất là thân thiện. Germiyan ıldır. Tamam. Teşekkürler. Hôm nay bạn thế nào? Hôm nay bạn thế nào? Nasılsın? Đây là bác guide tour của mình. Adan ne? Adım ne? Faruk ben. Faruk. Faruk ben. Faruk. Ha? Tem. Ha? Ne? Sen tem. Tem. Ben tem. Sen. Türkçe biliyorsun. Türkçe. Teşekkürler. Teşekkür ederim. Mình và mọi người đang đi vào trong cái làng này. Burası köy. This is village with painting. One woman making this all free painting. Oh. Over here. Her house is here. She lives over there. First program. Here? Village visit, half hour, and after we go festival. Yeah. They put in the program. How long? Like 10:30 meeting. How much? 15 minutes, I think. Yeah. Short visit. Ngôi nhà này rất là đẹp. Tamam, selfie yapalım mı? Tamam, şuradan selfie yapalım mı? Okay. Bác này là người mà vẽ hết tất cả các cái hình này ở những bờ tường này của cái ngôi làng này. Rất là xinh. Cả đoàn phải đi xe buýt để đi vào bên trong khu vực lễ hội, bởi vì là họ không có cho xe ô tô lớn hoặc là xe du lịch đi vào bên trong khu vực lễ hội. Từ Izmir mình đã mua tour để đi tới Alaçatı và rất là may mắn trong dịp này thì họ lại có lễ hội festival về rau, về hoa quả và các loại thức ăn thực phẩm. Rất là vui mọi người. Giá tour 170 lira, tương đương với khoảng 290.000 tiền Việt Nam, bao gồm có xe đưa đón 2 chiều, kèm theo hướng dẫn viên du lịch. Tour bắt đầu lúc 9 giờ sáng và kết thúc vào lúc khoảng 8 giờ tối. Ăn uống tự túc, và ngoài cái điểm du lịch này thì họ còn đưa đi tới một số những điểm tham quan khác nữa. Và mình cảm thấy là giá cả rất là hợp lý, bởi vì mình có tham khảo trước giá vé xe bus nếu mà mình đi tới đây thì cũng mất khoảng tầm 50 lira một chiều, và 2 chiều sẽ mất khoảng tầm 100 lira. Ngoài ra thì mình không biết đường để đi tới các cái điểm khác nữa và mình sẽ phải thuê taxi thì sẽ tốn tiền hơn rất là nhiều. Bác Nusen và cô Gun là hai người bạn đi cùng tour với mình. Họ đã rất là thích mình. Động một chút là họ đòi chụp ảnh chung với mình. Và bác Nusen luôn luôn nói với mình là tháo kính ra để cho bác ấy nhìn thấy mắt của mình và chụp hình cho nó đẹp hơn. Bác Nusen thì có thể nói được một vài câu tiếng Anh như là you and me, how are you, lunch, eat. Còn cô Gun thì không biết một câu tiếng Anh nào cả, nhưng mà cô ấy rất thích nói chuyện với mình và đã dùng Google Translate để nói chuyện với mình. Và cô ấy cứ múa may bằng tay rồi nói một hồi tiếng Thổ. Nhiều khi mình cũng không hiểu là gì, nhưng mà họ rất là vui và rất là nhiệt tình với mình.
Họ luôn sợ là mình sẽ đi lạc, cho nên là họ nói với bác tour là họ sẽ đi tham quan cùng với mình trong suốt buổi ngày hôm nay. Bác Lucien thì bị đau chân, cho nên là bác không thể đi được nhanh và cũng không thể đi được lâu. Nên đi một chút là bác lại dừng lại ngồi và bác nói mình với cô Gun cứ đi tiếp đi, rồi bác chờ ở đây. Cô Gun thì cũng rất là nhiệt tình, cô ấy luôn luôn hỏi mình là có muốn chụp hình không, cô ấy chụp hình cho mình. Và luôn luôn hai cô cháu đi rất là vui, mặc dù là không có biết tiếng, không có nói chuyện được với nhau nhiều, thế nhưng mà mình vẫn cảm nhận được cái sự ấm áp, dễ thương và chân thành từ cô với bác. Bây giờ mời các bạn cùng đi dạo ngôi làng này với ba bác cháu mình nha. Böyle eklemedim hani madem senin ağzına. Gel. Geç şöyle. Teşekkür. Evet. Bak şurada. Oy tavşancı. Siz fotoğraf çekin. Ablamızın O zaman çocukları zaten bizine gönderiyoruz. Aynı toplantı var. Merhaba. Nasılsın? Neresi? Nereli? Selamlar. Hay hay. Bunu yazacak mıyız? Teyze. Bác Lucien thì bị đau chân, nhưng mà khi nhạc nổi lên thì bác đã sẵn sàng đi vào sân để nhảy. Mặc dù là xung quanh thì rất là nhiều người trẻ nhưng mà họ cũng không dám đi vào để nhảy. Nhưng mà bác đã đi vào và bác mời mình nhảy.
Sau khi hai bác cháu vào sân nhảy thì mọi người cũng ùa vào nhảy theo. Và mình cảm thấy một cái nguồn năng lượng rất là tốt từ phía bác. Bác rất là tự tin, độc lập và không ngại ngùng trước đám đông. Và đó là những cái điểm mà những người trẻ cần phải học hỏi từ bác. Hai con người từ hai đất nước khác nhau, một trẻ, một già, nhưng mà chúng tôi đã rất là vui trải nghiệm với nhau một ngày tour và cảm thấy rất là ấm áp. Đây là khu vực hội chợ. Họ bán các cái đồ lưu niệm, quần áo, rau củ quả tươi, thức ăn và cả hoa nữa. Và rất là đông đúc ở cái khu vực này, cho nên là mình cũng đã chỉ đi quanh một chút thôi. Mình cũng không có ghi hình kỹ được, bởi vì là rất là đông. Mình cũng không có muốn chen vào bên trong vì mình cũng không có mua gì cả. Giờ thì đã kết thúc cái hành trình tour đi bộ ở Alaçatı rồi các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi, đi cùng với mình, ủng hộ mình. Và xin hẹn gặp lại ở các phần tiếp sau. Xin cảm ơn. Namaste.